Thưa các bạn, đây là hình ảnh cái máy phát xoay chiều và pha 25 kPa. Nó được tháo rời ra. Bên trái từ là cái chiếc to, bên phải là cái to. Chiếc to nó gồm có hai phần chính, một là máy phát kích thích con bên trái là máy phát xoay chiều đấy, đây là bộ dây xoay chiều đấy. Nó phát ra điện áp xoay chiều và dùng bộ lắn thành một chiều để cấp kích thích cho cái cuộn kích thích máy phát chính này, 4 cuộn to các bạn đây. Đấy, nó làm trên một trục và cái phần xoay chiều nó có 6 quả diode rồi, 6 quả diode trong mặt chỉnh lưu của nó, 3 quả bên này, 3 quả bên này, sau hai bên 3 quả, 6 quả tất cả. Phần đuôi của cái to nó là bắt 6 con lông chìm và cái phần này là bắt vào trực tiếp vào đầu trục máy nổ. Trông nó đơn giản nhưng mà nó chia làm hai cái máy, một máy phát kích thích con, một máy phát chính, rồi làm trên cùng một trục. Cái phần siêu to của nó gồm có 12 đầu dây ra. Đây là cái phần cuộn dây kích thích của máy phát kích con, cái phần dây một chiều đấy, gồm 10 cuộn con. Đấy, có 10 cuộn tất cả. Cũng rồi nằm trên phần siêu to, phần đấy. Còn đây là cuộn dây một chiều. Phần bên trong của nó này, cuộn siêu to này, nó dây siêu to nó bị chập nổ một tổ đấy, các bạn thấy cái đen phía dưới đấy. Siêu to thì đã chập nổ nhìn rõ rồi đấy, phần đen này nó nổ mất một tổ, nhưng bắt buộc cũng phải coi siêu to bị hỏng. Đấy, nhìn này rõ hơn, lật ngửa các bạn nhìn thấy rõ hơn. Đấy, phần đen xì đấy, vẫn là phần cháy nổ. Đây là cái phần rotor chính của nó. Ở trên về và từ đấy người ta đặt cái dây quấn cản, đấy, quả đi suốt mặt từ tôi chỉ đấy. Và nó hàn gắn mạch với nhau giống như là dòng sóc, thực ra đây là cái dây quấn cản của máy phát nào cũng phải có đấy. Sau rồi nó hàn gắn mạch hai đầu lại, mới hàn đồng, nhưng mà kiểu có đồng với bạc. Chính vì thế nên không thể sử dụng cách là dùng rô nha để thử kiểm tra bình thường như cái để nó hít được cái cưa được, vì nó có vòng gắn mạch ở trên nên là mình thử nó hít ầm ĩ không được, bắt buộc phải thử phương pháp khác. Tôi dựng các bạn xem cái phần nó hàn này. Ở trên thì xuống đấy, cái mối hàn nó hàn này, đi suốt từ bên dưới lên và hàn gắn mạch hai đầu lại. Cái phần này gọi là phần dây quấn cản, mặt cực từ nào cũng có đấy, dài suốt xuống dưới, cả 4 cái phần từ đều có hết đấy. Bạn nhìn nó mối hàn nó hàn hợp kim bạc ấy, rất là loáng. Chính vì thế không thể dùng rô nha để thử chập bình thường được, mà phải dùng pháp khác, tức là để đo cái điện áp cảm ứng của các cái cuộn dây ra nó đều nhau được. Và lúc nữa tôi sẽ thử cho các bạn xem. Các mối hàn rất là đẹp vậy nhé, hàn bóng mà ngấu lắm. Trong cái rotor này nhưng mà nó là hai phần, phần nằm dưới là phần kích thích của máy phát chính, phần trên là phần xoay chiều của máy phát kích thích con đấy.
nó nắn qua bọn yêu cầu này, cấp điện luôn cho 4 cuộn dây kích thích của máy phát chính trên cùng một trục. Cách thử chủ yếu là dùng đồng hồ, bản năng và Ronya để đo cái điện áp cảm ứng ở cái phần các cuộn dây cực từ của cái phát chính kia, chính là cuộn dây kích thích đấy. Và cũng dùng đồng hồ năng để kiểm tra cái diode trên cái phần máy phát con. Toàn bộ quá trình thử sẽ được chia sẻ với các bạn sau ở phần sau. Muốn để thử nó thì bắt buộc không được để nguyên nền cả các đầu dây. Đây nó có cái đầu dây nó nhìn thấy ở u lông thò đấy. Đầu dây nó nối ở trong cái dây kích thích ra đấy, và nối từ cái phát co kích thích sang đấy. Đây là các cái đầu quả diode của cái máy phát kích thích con. Còn điện xoay chiều ở bên máy phát con này nắn qua diode thì vào cấp điện cho 4 cục kích thích ở bên máy phát chính này. Đấy, cái đầu dây các bạn thấy cái phần EQ lông vít thòi ra đấy. Và đây là dùng đồng hồ để đo cái điện áp cảm ứng các cuộn dây, và dùng Ronya để thử cấp cái nguồn sơ cấp cho rotor. Rotor cảm ứng ra thì dùng đồng hồ đo thì ta sẽ biết được cái đầu dây là tốt hay xấu. Nhưng để thử được nó phải tháo các cái đầu dây đó ra. Bây giờ tôi sẽ tháo bạn xem nhé. Tháo đầu dây là dây cấp nguồn từ máy phát kích thích con sang cuộn dây kích thích chính này. Đấy, cái vị trí là con đầu dây đấy đang tháo. Trông thấy thò con tay vào bạn cũng khó lắm, vướng. Đấy, cái vít đã được tháo ra rồi. Và sau đó phải dùng kìm ấy để tách cái đầu dây ra. Đấy. Tách dây ra. Bắt dùng này chắc có dính lắm. Đấy, dùng kìm được kéo tách ra. Đấy. Thế là tách cái đầu dây ra rồi thì ta có thể là tiến hành thử đo điện áp cảm ứng của các cuộn dây cực từ chính là trên rotor này. Để chắc ăn thì tôi lấy dây đồng, tôi nối đầu dây từ trong nó ra, sau đó chấm bột đồng hồ ấy để thử nó dễ. Rồi, và bây giờ cái khâu chuẩn bị là đã đấu tháo vít ra và đấu đầu dây vào hai đầu cấp điện vào cho các cuộn kích thích ở trong phần rotor, và sẽ đo điện áp cảm ứng từ đó ra. Phương pháp thử là úp Ronya này các bạn này. Đấy. Các bạn để ý nhá. Đấy. Hai đầu dây đồng hồ đã được đấu sẵn và hai đầu dây cấp điện vào các cuộn kích thích máy phát chính rồi đấy. Và điện áp đo được trên đồng hồ chính là điện áp cảm ứng vượt qua cái Ronya sang cái cuộn dây của kích thích. Bây giờ gắm điện các bạn xem nhá. Đấy, các bạn xem. Ronya có điện và trên cái phần cuộn dây của cái rotor nó cảm ứng một cái điện áp. Ở đây chỉ cần đo hai nửa đây là ta biết được. Đây nửa là một nửa bên một nửa đo trước bạn đây bạn xem. Đấy, vào khoảng 60V. Đấy. Điện áp chỉ thị đấy. Thế là đơn giản như vậy các bạn. Úp của Ronya vào để cấp cái cho cái Ronya điện, thì Ronya điện cảm ứng sang cái phần cuộn dây của rotor, và rotor điện áp cảm ứng nó đo được trên đồng hồ chứ là điện áp cảm ứng của các cuộn dây của hai cuộn dây bên nửa ta đang đo đó. Đấy. Các bạn nhớ chỉ số tí đo được bên kia bạn thấy nó đều là được khoảng 60V. Đấy.
Chỉ phép đo này là kiểm tra thôi, chứ còn nếu mà ta dùng zone nha thử phương pháp bình thường nếu để ta hít lưỡi cưa thì không được, vì trên cái cực từ nó đã gắn, nó đặt các cái bộ dây quấn cản rồi, mà hàn gắn mạch lại thì không thể thử được, thì bắt buộc phải thử phương pháp này. Bây giờ tôi đổi sang thang vế bên này nhá, đo nửa thứ hai bạn xem này. Đấy, nó cũng là xấp xỉ 60V như giống như chỉ số ban đầu tôi đã đo. Đấy, cách đo thử điện áp cảm ứng của nó như vậy thôi. Qua cái đo như vậy ta thấy được rằng cái phần của dây kích thích này nó còn tốt, thế là ta yên tâm vào cái việc cái phần rotor chính của nó. Vẫn cái đầu dây đồng hồ đo như thế, có chỉ số điện áp đo được giống nhau phải không các bạn, rất giống nhau. Đấy. Đây là phần bộ dây kích thích của máy phát chính, tôi đã kiểm tra tốt. Thì còn kiểm tra lại các cái con diode của cái máy phát xoay chiều con này thôi các bạn. Phần đấy thì tiếp theo sau phần này tôi sẽ kiểm tra cái phần các con diode vào trong bộ chỉ lưu cho các bạn xem. Và tôi dựng cái rotor lên cho các bạn xem nhá. Đấy. Đồng hồ bản năng đo kiểm tra này các bạn xem này. Quả nhất thông, quả thứ hai thông, thứ ba thông. Đấy. Rồi đảo cái đo bạn này. Không thông, không thông, không thông. Phải suy ra 3 quả này tốt. Tiếp theo tôi sẽ thử tiếp vế thứ hai. Cái này thông. Cái này thông rồi. Thông rồi. Đấy. Thông rồi. Thử tiếp theo. Đấy. Đảo cái đo. Đảo cái đo nó cũng tốt. Đấy. Thế phần chỉnh lưu cũng là rất là tốt các bạn. Thế là tôi đã chia sẻ các bạn toàn bộ cái quá trình thử kiểm tra phần rotor của máy phát xoay chiều alpha 25 kVA. Rất mong quý vị và các bạn ủng hộ kênh một cách đăng ký kênh, like và chia sẻ, cũng như nhận xét cho kênh của tôi được ngày tốt hơn, để tôi có thêm động lực làm thật nhiều video hay hơn nữa, tốt hơn nữa, phục vụ quý vị và các bạn. Xin chào, hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào video tiếp theo. Xin cảm ơn quý vị và các bạn.